Xin chào các bạn, mình không chắc các bạn có biết một điều không? Người Trung Quốc có tự hào một khẩu vấn của văn minh Trung Hoa, đó là tâm thuật tế vân, theo ngôn ngữ hiện tại là thuật lãnh đạo. Khi mình tra tâm thuật tế vân trên Google, chỉ có tìm thấy một tiểu thuyết dịch tiếng Trung. Và khi mình chuyển sang tra thuật tế vân, thì có tìm thấy quân vân, thuật cai trị, và đó có tái bản. Mình thực sự ngạc nhiên, tại vì Quân Vương thuật cai trị thật ra là một cuốn sách mang tính học thuật rất cao. Mình thực sự bất ngờ cuốn sách này từ người Việt Nam yêu thích đến thế, có tái bản. Tác giả của Quân Vương thuật cai trị là Machiavelli, ông ấy được coi là cha đẻ của khoa học chính trị hiện đại. Tại vì ông ấy lần đầu tiên đưa ra một chủ trương cho rằng khi nói về chính trị không nên nói cùng với đạo đức, chính trị là rất thảm khốc nếu phải suy nghĩ thêm về đạo đức. Khi tính toán về chính trị, đó là một chuyện vô dụng. Quan điểm này là lần đầu tiên được nêu ra bởi Machiavelli vào thế kỷ 15, nhưng đó là tình huống của châu Âu. Ở Trung Quốc vào thế kỷ 3 trước công nguyên đã có quan điểm tương tự xuất hiện rồi. Đó là được nêu ra bởi Hàn Phi, đại sư của Pháp gia. Hàn Phi có nói rằng những người thường khuyên nhà vua làm theo nhân nhã và yêu mến người dân thực ra chỉ sẽ mang lại nguy hại cho quốc gia. Tại vì có nhiều phụ huynh rất yêu mến con cháu, nhưng con cháu cũng là khôn ngoan. Điều đó có thể chứng minh rằng sự yêu mến của phụ huynh không thể đảm bảo con cháu không làm loạn. Cho nên nhà vua không cần yêu mến người dân, chỉ có thể dựa vào pháp luật nghiêm khắc bắt buộc người dân không dám khôn ngoan. Và rất là tình cờ, cả Machiavelli và Hàn Phi đều có đưa ra lý thuyết về thuật cai trị của Tế Vương. Thật ra có khán giả có bị mình so sánh Machiavelli và Hàn Phi, nhưng mà mình phát hiện có nhiều thứ đang nhắc đến trong sự so sánh của họ, và thời lượng video của một tuần là không đủ, cho nên xin để mình dùng thời lượng video của 2 tuần để so sánh Machiavelli và Hàn Phi. Trong tuần này mình chỉ sẽ nói về Hàn Phi, và trong tuần sau mình sẽ nói về Machiavelli. Xin các bạn tiếp tục ủng hộ, cảm ơn. Đầu tiên, tôi có nhiều người thường nói rằng văn minh Trung Hoa là văn minh nho giáo. Nhưng mà trên thực tế, chế độ chuyên chế của Đế quốc Trung Hoa là dựa trên tư tưởng của Pháp gia. Cho nên nếu không hiểu biết Pháp gia thì không có khả năng hiểu biết những bí mật ở đằng sau chính trị của Trung Quốc. Mình tin rằng các bạn đều biết Pháp gia là xuất hiện trong thời đại Xuân Thu Chiến Quốc. Đó là thời đại có tính sáng tạo nhiều nhất trong lịch sử Trung Quốc. Trong thời đại Xuân Thu Chiến Quốc, chế độ phong kiến cũ bắt đầu sụp đổ, nhưng chế độ mới chưa xuất hiện. Cuối cùng là nhà Tần thống nhất thiên hạ, và nước Tần chính là quốc gia làm theo tư tưởng Pháp gia một cách triệt để nhất. Bản chất của chế độ Pháp gia thật ra nói đơn giản là thể chế tổng miên thời chiến, tức là tập trung tài nguyên và quyền lực vào một bộ máy nhà nước trung ương. Hàn Phi là đại sư của Pháp gia, nhưng trước khi Hàn Phi đã có mấy nhà tư tưởng đưa ra biện pháp đặc quyền rồi. Người đầu tiên đưa ra biện pháp đặc quyền chính là Thân Ưng. Thân Ưng vốn là người nước Vệ, nhưng vì không được trọng dụng ở nước Vệ, cho nên chuyển sang nước Tần làm quan. Khi đó nhà vua của nước Tần là Tần Hiếu Công. Thật ra khi đó nước Tần là một quốc gia ở bên lề của văn minh Trung Hoa, chính là nó là bên lề, cho nên không có nhiều kỹ năng truyền thống, cho nên dễ cải cách. Khi đó kỹ năng truyền thống của các nước là thế lực quý tộc phong kiến. Mỗi quý tộc đều có một quân đội tư nhân. Khi đi chiến tranh, nhà vua phải chiêu tập các quý tộc và thuyết phục họ đưa quân tham chiến, cũng bao gồm cung cấp quân phí. Nếu họ không muốn đưa quân và cung cấp quân phí thì nhà vua không đủ tài nguyên đi chiến tranh. Tại vì nước Tần là một đất nước mới phát triển, cho nên thế lực của quý tộc phong kiến không mạnh. Vì vậy rất dễ có thể triển khai cải cách chính trị. Đó chính là chính sách tập quyền. Tần Hiếu Công tiếp nhiệm biện pháp của Thân Ưng, triển khai chính sách tập quyền. Thân Ưng trở thành tể tướng. Chính sách tập quyền của Thân Ưng có 4 điều. 1. Trồng nông ức thân, tại vì khi đó lấy thuế từ nông dân tiền hơn lấy thuế từ người buôn bán. 2. Thu hồi đất đai của quý tộc và phân cho nông dân. 3. Hợp nhất mấy nông thôn thành một huyện và để chính phủ Trung ương trực tiếp bổ nhiệm huyện lệnh. 4. Phế truất chế độ của cha truyền công nối, chỉ có những người có chiến công mới có tước vị. Ok, lấy thuế từ nông dân, đảm bảo nông dân có đất đai trồng trọt để chính phủ Trung ương trực tiếp bổ nhiệm công chức địa phương. Đó là bắt đầu từ cải cách chính trị của Thân Ưng ở nước Tần, và sau đó trở thành chính sách nhà nước trong tất cả triều đại của Trung Quốc.
Nếu không làm được 3 điều này thì không thể xây dựng một chính quyền ổn định. Tại vì Trung Quốc không bao giờ có phát triển ra kỹ thuật hiệu quả để lấy thuế từ người buôn bán. Đúng rồi, nhà Nguyên là lệ ngoại, tại vì đó là xây dựng bởi người Mông Cổ. Ok, biện pháp của Thân Ưng có thể được tóm tắt lại là để chính phủ Trung Ân bổ nhiệm quan chức địa phương và lấy thuế từ nông dân. Trong đó, vai trò của Pháp trở thành quan trọng. Thưa quý vị, ý nghĩa nguyên thủy của Pháp thật ra là đặc biệt chỉ hình pháp, tức là quy định về sự trừng phạt phạm nhân. Còn trong chế độ phong kiến, chức năng của Pháp không hiển nhiên, chức năng của lễ là quan trọng hơn. Lễ chính là quy tắc của quý tộc. Khi quý tộc làm sai lầm là vi phạm lễ, không cần trừng phạt, tại vì quý tộc quý trọng danh dự, sự mất mặt thì có thể làm quý tộc không muốn vi phạm lễ rồi. Khi quý tộc quản lý bình dân mới phải sử dụng pháp, tức là phải trừng phạt bình dân, mới có thể làm bình dân không dám làm ra hành động sai lầm. Nó từng tiêu diệt thế lực quý tộc để chính phủ Trung Ân trực tiếp quản lý bình dân. Vì vậy, chức năng của Pháp mới trở thành quan trọng. Sở dĩ Pháp gia gọi là Pháp gia chính là vì nó chủ trương để chính phủ Trung Ân sử dụng nhiều hình pháp để quản lý người dân. Ok, các bạn có thể nhìn thấy tư tưởng của Pháp gia là chủ trương tập quyền của chính phủ Trung Ân. Vì vậy, vai trò của nhà nước cũng trở thành rất quan trọng. Trong chế độ phong kiến, có nhiều quý tộc quản lý người dân ở phong địa của riêng họ. Và sau khi tập quyền vào chính phủ Trung Ân rồi, thì nhà vua phải bổ nhiệm nhiều quan chức để quản lý người dân. Ok, nước từng có cải cách tập quyền thành công nhất, nhưng mà không phải là nhà nước duy nhất có cải cách tập quyền. Các nhà nước khác cũng có cải cách tập quyền, chỉ là họ không thể triệt để như nước từng thôi. Trong thời đại Xuân Thu Chiến Quốc, có 7 nhà nước sống sót đến cuối cùng, trong đó có nước Hàn. Nước Hàn là một nước nhỏ, tiếp cận với nước Tần. Nước Hàn cũng có cải cách tập quyền. Khi đó, có một tể tướng nước Hàn là Thân Bất Hải. Ông ấy cũng là một nhà tư tưởng của Pháp gia, có đưa ra lý thuyết về tâm thuật tế vững, nhưng khi đó gọi là quân thuật, tức là kỹ thuật của quân chủ. Thân Bất Hải thấy rằng để quân chủ một người quản lý nhiều quan chức, đó là một chuyện rất khó. Tại vì quân chủ chỉ là một người thôi, không có khả năng hiểu biết và quan sát được tính tình của tất cả mỗi quan chức, cho nên quân chủ phải có một kỹ thuật đặc biệt, tức là không thể biểu lộ tình cảm của cá nhân mình, không thể làm quyết định dựa trên ý muốn của cá nhân mình, thậm chí không thể làm quyết định dựa trên phán đoán của cá nhân mình, mà là phải tùy theo pháp luật và thành tích của quan chức. Thân Bất Hải có nói rằng,君必民法正义，若悬权衡以称轻重，所以依群臣也. Tức là quân chủ đưa ra một bộ quy tắc hay là một bộ pháp luật. Quy tắc này có quy định rằng nếu người dân có hành động sai lầm nào thì bị trừng phạt. Cũng có quy định rằng nếu quan chức có hành động sai lầm nào cũng sẽ bị trừng phạt. Thậm chí bao gồm nếu quan chức không thể làm ra thành tích nào cũng sẽ bị trừng phạt. Sử dụng quy tắc này là giống như sử dụng một cân dĩa, có thể so sánh tính tình và năng lực của tất cả quan chức. Có thể làm theo quy định thì là quan chức có thể sử dụng, không thể làm theo quy định thì là quan chức không thể sử dụng. Vì vậy có thể tạo nên một đội ngũ quan chức mà phù hợp với tiêu chuẩn. Quân thuật, kỹ thuật của quân chủ chính là yêu cầu nhà vua có thể kiểm soát mình, không để tình cảm và phán đoán của cá nhân mình ảnh hưởng quyết định, luôn luôn làm theo pháp luật, làm theo tiêu chuẩn cố định. Mà dù có yêu thích một quan chức nào đó như thế nào, đều sẽ chỉ làm theo pháp luật, chỉ nhìn theo thành tích của một quan chức nào đấy, không để sự yêu thích của cá nhân mình ảnh hưởng đến sự phán đoán. Ok, bây giờ nhà vua của pháp luật và tâm thuật rồi, nhưng không đủ. Tại vì nếu người ta không tôn trọng pháp luật, không làm theo pháp luật, thì tất cả các thứ đều vô dụng. Cho nên nhà vua phải tạo thế, tức là tạo nên thế lực. Và sở dĩ Hàn Vĩ được coi là đại sư của Pháp gia chính là ông ấy có sắp xếp lại những tư tưởng về pháp luật và quân thuật và đưa ra lý thuyết về nhà vua nên làm như thế nào mới có thể tạo nên thế lực để bắt buộc tất cả mỗi người làm theo pháp luật. Và mình sẽ trình bày tư tưởng của Hàn Vĩ trong video hội viên. Hy vọng có thể gặp bạn trong video hội viên. Cảm ơn.